nguyên cân kia béo thì mẹ mới đắp ra vào cân này. Hôm nay anh nào làm cũng giảm cái cua là ba mươi hai cân. Cái này nó mới được không? Thịt này mình bảo bây giờ ra chợ nó còn có đến bán hàng. Đủ tiền mà nộp thuế. Có nghề luôn.
bắt chúng ta là đến lát hả vú con nè vừa đúng nè hay là sang đây ít dính tụi họ có bà phòng ổn
xe tải kia
รียนเขาไปต่อเลย แล้วอีกมันก็ของมันคือยอดมาติดปากถามว่า